sẽ quay unbox Now Here của Fishbomb Sugar on the Beat. lộn. Now Here của Sugar on the Beat. Thì hôm nay T sẽ là camera girl, còn bạn V sẽ là unboxer hay unboxing? Unbox person. Unbox. Người sẽ unbox. Người sẽ unbox. Còn T ở đây làm nền. Rồi, vô. Yeah. Vậy bây giờ khoan, vì cái này nó có bao siêu đó, nhưng mà tụi mình phải mở ra, tụi mình check content vậy nên là nó bị open, mà nó lẽ ra nó không nên open. Rồi bây giờ mình coi cái poster A2 bự ơi là bự. Poster. Mới thấy luôn nè, luôn. Poster này là hồi Wings Tour đúng không? Hay là hồi mấy ông diễn cuối năm? Hồi nào đó, hồi mấy anh diễn Spring Day nè. Hồi cuối năm có diễn Spring Day đó, nhớ không? Hình như là hồi đó đó, không nhớ rồi nữa. đó. Cái hồi nào đó mà diễn Spring Day á, nhưng mà mình nói thiệt là cái này nó nét tới từng cái ánh đèn luôn, mọi người thấy không? Nét quá. Chất liệu sao bạn? Chất liệu Mình không biết nó là chất liệu gì, nhưng mà nói chung là nó láng. Nó láng, với lại nó dày hơn là poster bình thường. nên là nó không bị nhăn nhiều như là poster bằng giấy. Mà cái poster này nó bị gấp nha mấy bạn, tại vì nó để chung với lại cái photo book. Mình nhét vô không được cho nên mình lấy nó ra luôn. Bây giờ này là good nha. Thì Sugar on the Beat đó rất là tận tâm tận tình luôn, là tới cái quạt nha mấy bạn, thấy không, còn để label luôn. Chưa thấy mask nào như vậy hết. Cái gì cũng để label luôn. Cái này là được tặng của Overseas Gift. Với lại cái này là pre-order. Nên là nếu mình không có mà mấy bạn có, hoặc là mấy bạn có mình không có thì zipper bag gì đâu này không gì đâu here luôn. Cái này nó hơi khác với lại cái zipper thường, nó không có cái nó không có cái zip hả? nó không có cái hình tròn ở trên. Nó không có cái độ cầm. Đúng rồi, nó không có cái đồ cầm. Là do nó bị đứt ra hay là do nó vậy? Không, nó như vậy á. Bà này bà không có đồ cầm. Đẹp quá. Rồi mấy bạn đừng có quan tâm móng tay mình nha. Thì mở fan trước rồi. Ở đây nó có cái label. Rồi, có cái label transparent fan. Cái này cực đẹp luôn. Ôi trời ơi, 3D hả? nó không phải là 3D mà nó kiểu lenticular, nhìn nó kiểu lenticular nhưng mà nó không phải là lenticular. Nó ép bóng lên á. Đúng rồi, nó chỉ có một mặt thôi. Nó không phải lenticular, nó ép bóng lên. Đây có chữ Sugar on the Beat. Rồi. Cái này đẹp. Rồi, tới cái này lúc đầu chỉ có một cái thôi á, nhưng mà Sugar on the Beat chỉ add thêm một cái là Augusty, một cái là cái hình đi sân bay. Và design đẹp dễ sợ. Cái này là đặc biệt nha, bookmark. Bookmark hả? Nhưng mà nó ghi ở đây là transparent bookmark. Lúc đầu chỉ có một cái thôi nhưng mà thành ra là hai cái. Mà. Cái này lúc đầu mình tưởng lenticular card không á, nhưng mà nó là bookmark. Cái này giống linh ti hơn, nó bookmark vậy. Không phải transparent card, mình tưởng lúc đầu transparent card. Đây mình để này cho mọi người dễ xem. Thử này làm code được á. Đúng rồi, này giống code hơn. Bookmark hơi ngắn này. Lúc đầu thì design chỉ có cái này thôi, nhưng mà sau đó thì bỏ thêm cái kia luôn. Còn gì nữa, cái gì nữa. Lấy cái này đi, cái này được tặng thêm này. Cái này là postcard mà nó có cả sleeve ở ngoài. Nói chung là rất là đầu tư, nhưng mà chỉ có một mặt thôi à. Trời, đẹp quá. Tại vì tụi mình đã check content trước rồi nên là biết hết rồi. Giấy. Cái này giấy dày đúng rồi. Giấy Giấy kiểu mấy cái giấy để in hình á. In mấy cái hình á. Hình nét không? Nét lắm. Hình nào cũng nét luôn. Không phải là 1, 2, 8 nét mà là hình nào cũng nét luôn. Còn cái này là sticker, thì ban đầu mask nói là chỉ có 2 cái thôi, mà tự nhiên bà áp nhiều vậy, bà áp thêm một cái nữa. Lúc đầu thì không có cái tấm này, nhưng mà sau đó thì nó ghi 3 cái, nhưng mà mình thấy là 4 cái. Mình không biết là bà bỏ thêm hay là bỏ dư. Đây là màn tiếp theo. Đây là cái lenticular card đẹp nhất mà mình từng thấy. Hồi trước mà cũng nói vậy. Chỉ sau major scale thôi mấy bạn ơi. Mình xin lỗi mà major scale vẫn đứng đầu đây. Mấy bạn thấy chưa? Mấy bạn thấy không? Mà cái này nó cực dày luôn nha, dày hơn cả của major scale. Và ở đằng sau đây, lần đầu tiên mình thấy cái vụ này. Lúc đầu mình tưởng nó có cái gì đó nó để đằng sau cơ, nhưng mà không, nó được in ở đằng sau như vậy, và đằng trước là lenti. Tiếp theo photo card. Bà để gì cho mình dễ check content luôn nè mấy bạn.
thì là đặc biệt. Chất liệu này hơi đặc biệt, nó giống như cái khách của Her. Photo card của Big Hit. Đúng rồi, giống photocard của Big Hit đó mấy bạn. Mình biết bản làm sao mà giống photocard của Big Hit. Làm sao có none here hết nha. Mình chỉ lật một tấm cho mấy bạn xem thôi. Mình nói thiệt, photocard cực đẹp và cực nét luôn. Cái này nè, nét lắm nè mọi người, thấy không? Trên ảnh còn thấy nét. Trời ơi, nét quá. Rồi, thì cái này là size book được tặng thêm cho pre-order nha mấy bạn. Thì hình thì nó bị wash hơi nhiều á so với lại màu da thiệt của ảnh nha. Nhưng mà hỏng. Cái này hơi hồng, còn cái này thì cái này được nè. Mà có nhiều cái tiếp theo á, nó trắng lắm luôn á. Trắng gần bằng màu da, bằng màu áo luôn, nhưng mà anh vẫn đẹp, anh vẫn nét nên mình bỏ qua, giống ảnh này nè. Cực trắng luôn. Mình chỉ muốn nói cái gì đây, mình che lại. Cái cục ba cần phải được bảo vệ thân thể. Đúng rồi mọi người. Cái này nó hơi nó nè. Cái này hình như cái này là hình gốc nghiêng hay sao á, tôi thấy không? Nghiêng không à. Cái này gọi là size book mà mày. Rồi, ok. Clarify được rồi. Cái đó hình như đã ra hình ở trên sơ đồ rồi á. Đúng rồi, mấy cái này là hình đã release rồi luôn á nha. Có mấy cái là chưa release. Như là cái nào ở đây? Cái này. Chưa thấy, không nhớ. Ta chưa thấy, không biết nó có release chưa. Ở đây nó ghi là copyright, bản quyền. Dạo này thấy mấy mask hay như vậy. Rồi bây giờ tới cái màn photo book. Mình chỉ muốn nói là nó bị va chạm nhẹ một chút thôi, nhưng mà ở đây nó được gọi là gì? Print, like in nổi lên á. Ủa sao cái này có cái... Nó cái kiểu là in nổi lên xong rồi ở dưới lệch lệch một chút là cái hình in kiểu nãy giờ có tưởng bị gì dắt vàng. Face với lại mood, hai cái. Cái mood thì hình như nó cái hồi mình nói nó không giống nhớ. như một view. Cái này cái case. Đúng rồi, cái case. Nhưng mà điều đặc biệt ở đây là lúc đầu Max báo là cái hôm qua mình cực khổ lắm mình mới bỏ vô được đó mọi người. Master báo là face vớ cái to to này nè, lúc đầu chỉ 120 trang thôi, nhưng mà mình check lại đó thôi á, cái này khoảng 160 trang. Còn cái này lúc đầu báo chỉ có 40 trang thôi, nhưng mình ngồi mình đếm lại thì nó tới tận 70 mấy trang, là cùng content với lại stock sale luôn á mọi người. Cái này là Moodver. Để cho coi gần. Ở đây là Sugar and the Beat photo book Moodver. Ở đây có chữ M. Moodver là vơ thần thái. Vơ thần thái. Mình nghĩ là vậy. Cái này á nó rất là khác biệt là nó có mấy cái này giống như đúng rồi bị trùng với Nói mặt chung trùng là để vậy thôi, bạn đừng bao giờ gỡ ra hết. đúng rồi, để cho có kiểu vậy thôi cho nó chắc. Đúng không? Đúng rồi. Anh ơi kéo lên anh. Trời ơi. Ui, edit đẹp nha, cái màu ở đằng sau á. Đúng rồi. Chị này edit đẹp lắm. Ui, tao thích cái này nè. Nhìn đi, gân tay thấy rõ luôn. Thấy cả chim đằng sau luôn. Cái hôn này. Cái hôn mà tóc bay lên. Trời ơi. Bắt vô. Tao nhìn thấy được. Con bé này nhảy á. Bỏ qua một bên. Windsor hả? Windsor Cypher. Cypher 4. Trời ơi. Mình thích ảnh mặc cái áo tràng giống vậy lắm rồi. Đẹp. Sao thấy mắc cười sao không vậy? Trời ơi, đẹp thấy quá. Không biết nữa. Wow, cái này rõ lắm luôn. Cái này ngầu nè. Cái này rõ lắm luôn mọi người. Cái này là những màn tóc mama nè, chắc Đúng rồi. luôn. Chắc luôn. Đúng rồi, cái hình đỏ đằng sau Đỏ nè. đỏ đằng sau là mama. Tụi mình có gì tụi mình biết. Chắc luôn mấy bạn. Cái Đúng kia không rồi. thích cái này là chắc chắn luôn. Cái này rõ lắm luôn nha mấy bạn, rõ từ cái hàm răng luôn là mấy bạn hiểu. Nó bị whitewash nhiều lắm
so với lại cái hình ở bên sidebook. Oh my god, mama chắc luôn. đúng rồi, chắc chắn luôn mấy bạn ơi. Trời, camera girl bị mỏi quá. Rồi, oh my my, wow, cái này Cái là này hồi cái hồi mà diễn mà mấy ổng hát cái hồi mà có diễn Never Walk Alone nữa. à cái hồi đó là cái hồi nãy trong cái Ừ, đúng Facebook rồi, của vậy đó. đúng rồi. Dạ, dạ. Cái này là Minecraft. Minecraft. Ở đâu đó? Ở đâu đó? Sugar glider. It's literally sugar glider. Cái con sóc bay tiếng Anh là sugar glider mọi người. Mà cái này ảnh đang mặc cái đồ con sóc bay mà ảnh tên sugar. Cho nên là yeah, sugar glider đó mọi người. Monster. Cái Amiibo của Monster nè. Ổng ở bên trong Amiibo á. Hết rồi. Rồi, tiếp phần chính. Rồi, cái này là Phasor. Cái này trắng tinh tươi. Cái này giống như Her, còn đằng kia là Tear mọi người. Giống đúng không? Giống. Mày không nghĩ ra đúng không? Tao không nghĩ. Mình chỉ muốn nói hình ở đây quay watch rất nhiều và nó trở lại giờ với A4 rồi mọi người ơi. Rất thích. Hồi anh để tóc vàng. Hồi trước mày vẫn còn sắp này, vẫn còn muốn nghĩ này. Giờ lần này không nhau thôi, còn đẹp nữa. Anh ăn có ăn nhiều lắm nha. Ngon không? Mình chỉ muốn nói là chị biết chị rất là đẹp. Nhưng mà mình biết Jimin học từ ai rồi, học từ ảnh đó mọi người. Cái này từ Run nè, còn Jimin là tới Blood Sweat Tears mới có. Trời ơi, mình thích hình này, học từ ảnh hết đó mọi người. Ồ cái này rất là vibrant luôn nè. What's vibrant? Sáng rực Chói, chói. đúng rồi, sáng rực rỡ luôn. Cái này mới đi nhuộm lại. Ồ cái này hồi lúc hồi về Việt Nam quá nhỉ. Mà sao? Ở đây có cặp thùng. Trời ơi, anh có fan mặt trời không mà ai cho anh chói chang như vậy? Ai cho anh chói chang như vậy hả? Mình kết câu đó đó. Thấy chưa? Jimin học từ đây nè. Ủa khoan, tao thấy cái gì đó là lạ đúng không mày? Lấy gì? Cái áo bên trong cái áo. Bỏ qua. Rồi, Trời, mình sẽ đi tiếp. Ai thấy được gì hãy im lặng nha, đừng nói gì hết. Tụi mình sẽ đăng thêm Master với lại Epic Lock. Vì tụi mình rất là rảnh nên tụi mình quay lại. Đó là mấy món goods mà mình có trước đó rồi, trước khi có kênh. Nên là tụi mình sẵn tiện tụi mình đem ra tụi mình unbox cho mọi người luôn. Mặc dù đang có rất là nhiều goods ở nhà đang chờ unbox và edit. Vậy nên là dạo này video sẽ luồn ra rất là nhiều. Vậy nên là mọi người hãy cố gắng catch up. Catch up là gì? Bắt kịp. Tôi xin lỗi, tiếng Việt của mình so với bạn tên rất là yếu.
Nhật. Hình như biết thích mấy Không, Best of Me là Master Hàn hay Nhật? Nhật. Tại Hàn không có Best of Me. vậy á. Hình như là vậy á, nhưng mà cái này kết thúc đi một nụ cười rồi, hết rồi, để mình bày vô cho bạn Tê nghĩ. Bạn Tê đã hy sinh rất nhiều nên mọi người hãy like video này thật là nhiều vô nha. Tê đã hy sinh rất nhiều. Đây, rồi, mình bày ra. Lên circular thì đẹp lắm luôn mọi người. Các bạn, tao có bị out frame thì mày nói nha. Nó chỉnh Dưới đây được không? Được. Cái này chắc mình đi làm thẻ để trên display. Sống này, chích tag. để bên này nè, bên đây. Sống này. Với lại Ngu rồi, cái bên thôi kệ đi khỏi đi, cái bên kia thẻ. đây, thấy đúng không? Không thấy. Gấp lại rồi, gấp lại. Để bên kia. Rồi cái đóng bao kia thì mọi người không cần biết đâu. Rồi, đây. Nếu mọi người thích video này thì hãy like nha. Rồi subscribe cho kênh của mình để có thêm nhiều video sắp tới. Bye bye.